Xin chào, có nhiều bạn nhờ tư vấn ngành nghề để theo học và tự mô tả mình là ít nói, giao tiếp không tốt, hay là muốn tìm một ngành học để sau này ra trường có được một công việc ổn định là được, không bon chen với đời. Thậm chí là có một số bạn còn tự nói mình là không có chí cầu tiến, rồi cuối cùng chốt lại một câu: em là người hướng nội, việc nào dành cho em? Rồi, trước khi gợi ý các ngành nghề, công việc dành cho người hướng nội thì mình muốn định nghĩa nhẹ lại thế nào là một người hướng nội. Nó không phải là không có chí cầu tiến như mọi người nghĩ, và cũng không phải người hướng nội nào cũng ít nói và giao tiếp không tốt. Thậm chí có nhiều bạn còn nhầm lẫn giữa hướng nội và người tự kỷ nữa. Nói cho một cách đơn giản dễ hiểu thì người hướng nội là những người sống có phần hơi khép kín một chút, ít chơi bời, tụ tập đông người. Họ tìm thấy niềm vui khi ở một mình, và việc này giúp cho họ nạp lại năng lượng khi cảm thấy mệt mỏi. Nó ngắn gọn là vậy. Rồi thế thì người hướng nội thì phù hợp với những ngành nghề gì? Đầu tiên là phải kể đến content writer. Nghề này hiện không còn lạ lẫm gì trong thế giới số như hiện nay. Các bạn có bao giờ đọc được một bài chia sẻ trên Facebook hay là trên các trang blog cá nhân mà viết kiểu rất là cuốn hút, hay ho, rồi tới đoạn cuối cùng thì dẫn dắt một cách tài tình để quảng cáo cho một sản phẩm nào đó? Đó là một ví dụ điển hình của nghề content writer này. Nói nôm na thì content writer là một nghề liên quan đến việc viết bài cho các trang web, trang blog hay là cho các trang Facebook bán hàng online. Vậy thì nghề này nó kiếm tiền như thế nào? Có hai hình thức điển hình. Thứ nhất là các bạn sẽ được nhận tiền theo bài viết. Bạn và bên có nhu cầu sẽ tự thương lượng giá cả cho một bài viết, rồi khi viết xong thì nhận tiền thôi. Cái thứ hai là thu nhập được tính theo số lượng view của bài viết của các bạn. Mình lấy ví dụ là khi bài viết của bạn được 100 view thì bạn sẽ được 10.000 đồng chẳng hạn. Rồi công việc thứ hai là nghề lập trình. Có thể nói đây là một công việc cực kỳ hot trong thời đại công nghệ 4.0. Thực tế là thu nhập của một lập trình viên giỏi là rất cao. Các bạn còn nhớ Flappy Bird của Nguyễn Hà Đông không? Nhờ cái game này mà Nguyễn Hà Đông lọt vào top các triệu phú internet đi lên từ con số 0 đó. Tuy nhiên thì nghề lập trình cũng đòi hỏi về trình độ, về kiến thức khá là cao. Các bạn sẽ phải học rất nhiều thứ mới mẻ, như là các ngôn ngữ lập trình như là JavaScript, Python hay là CSS. Một cái nghề tiếp theo mà mình muốn nhắc tới đó là tài chính kế toán. Đây cũng không phải là một ngành mới, cũng không phải là một ngành hot, nhưng thì lúc nào nó cũng có đất sống hết. Tuy nhiều người nói là trong tương lai thì người làm kế toán sẽ bị thay thế bởi các phần mềm, bởi công nghệ hết. Nhưng mà mình thấy thì cái nghề đó còn rất là xa. Bởi vì dù thông minh tới đâu đi chăng nữa thì máy móc cũng không thể nào thay thế con người được. Một số công việc như là kiểm tra sổ sách, chứng từ, như là định mức chi phí, như lập kế hoạch giá thành thì vẫn phải có kế toán để mà làm, đâu thể nào thay thế hoàn toàn bằng phần mềm được. Rồi một công việc tiếp theo mà mình thấy rất thú vị và hay ho đó là thiết kế đồ họa. Ngành này đòi hỏi người làm phải thường xuyên suy nghĩ, tưởng tượng một mình và biến các suy nghĩ ý tưởng của mình thành các sản phẩm, nên nó rất phù hợp với người hướng nội tâm hồn bay bổng. Các sản phẩm của ngành thiết kế đồ họa có thể kể đến như là các hình ảnh poster cho một bộ phim nào đó, hay là logo nhận diện thương hiệu của các công ty. Đó cũng có thể là giao diện của các trang web hay là ứng dụng. Ngành này cũng rất phù hợp với các bạn không thích đi làm cho công ty hay là cho bất kỳ tổ chức nào mà muốn tự làm một mình, hay còn gọi là freelancer đấy. Việc thứ năm mà các bạn hướng nội có thể nghĩ tới đó là tâm lý học. Với bản tính thích suy nghĩ, quan sát và phân tích của người hướng nội thì ngành này sẽ khá phù hợp. Công việc này yêu cầu các bạn phải biết lắng nghe, thấu hiểu và từ đó đưa ra các ý kiến tư vấn một cách tinh tế và giúp cho các khách hàng của mình sẵn sàng mở lòng và tiếp thu. Ngành này thì thường phù hợp với các bạn nữ hơn. Còn với các bạn nam thì sẽ phù hợp với công việc tiếp theo mà mình định nói đây. Đó là cơ khí chế tạo máy. Đây là ngành chế tạo ra các loại máy móc, thiết bị để sử dụng trong sản xuất và trong sinh hoạt. Làm cơ khí phải thường xuyên tiếp xúc với sắt thép, dầu nhớt và cả tiếng ồn nữa, nên các bạn nữ thường không hợp với ngành này. Rồi cuối cùng là các nhóm nghề liên quan đến lĩnh vực nghệ thuật như là họa sĩ, nhạc sĩ hay là nhiếp ảnh. Các nghề này thì thường sẽ liên quan tới năng khiếu hơn là do luyện tập. Ví dụ như bạn muốn làm họa sĩ thì bạn phải có năng khiếu vẽ, dân gian hay gọi là có hoa tay đó. Thật ra thì bạn vẫn có thể luyện tập được, nhưng mà nó sẽ rất khó khăn, phải kiên trì vì sẽ dễ nản. Đặc biệt là khi các bạn đã phải tốn hàng trăm, thậm chí hàng ngàn tờ giấy để vẽ, rồi mà vẫn chưa có một bức nào nên hồn. Rồi, đó là 7 ngành nghề phù hợp nhất với các bạn hướng nội. Các bạn hãy xem và tự đánh giá xem là mình phù hợp nhất với ngành nào. Và ngoài ra, nếu các bạn muốn tìm hiểu kỹ hơn về nghề nào thì hãy để lại comment, mình sẽ trả lời nhé. Chúc các bạn thành công. Nếu thấy video này có ích thì các bạn hãy giúp mình bằng cách bấm vào nút like và chia sẻ video này đến với những người cần nó, và bấm vào nút đăng ký kênh và cái chuông để nhận được những video thú vị và bổ ích tiếp theo nhé. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.